về xứ thanh lung linh trong màu nắng. Về đi anh Thanh Hóa anh hùng, dô ta qua bao đời trần mạc, ngả nghiêng bóng kinh thành đất nhân kiệt địa linh. Về đi anh thì ta mới thấu tình người xứ thanh. Về Thanh Hóa rau má quê ta ấm tình người làm lũ, bao đời trần mạc vẫn son sắc thủy chung. Một miền nắng khát khô mưa dập bão vui, có vượt biển sóng trào mới hiểu người quê tôi. Về Thanh Hóa lòng ta mới thấy vì sao lại hát gió huy, vì sao sóng cuồn đỏ đầy vân. Đế vương xưa bao kinh thành phủ bụi, bao chiến công oai hùng một thua liệt oanh, như hà sương long lanh dâng cho đời mãi sống. Ơi Thanh Hóa quê ta, vạn thổ vẫn anh Nam mô A Di Đà Phật.
đã vờ. Nam mô A Di Đà Phật. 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 Công cha như núi Thái Sơn, nghĩa mẹ như nước trong nguồn chảy ra. Một lòng thờ mẹ kính cha, cho tròn chữ hiếu mới là đạo con. Đạo hiếu của con người là đạo hiếu của vạn đời nhân thế. Nó đã trở thành đạo lý sáng ngời muôn thuở của nhân sinh, là nguồn sống thiết yếu của con người. Người mẹ muôn vàn kính yêu của chúng con ơi, dù có phải lên tận trời cao hay xuống cùng đáy biển để lấy thuốc cứu người sống lại, thì chúng con vẫn không ngần ngại việc như. Nhưng than ôi, sinh có hạn, tử bất kỳ, trên đời này ai mà cưỡng được mệnh trời? Chỉ trách thay tạo hóa xoay vần, tự thần nghiệt ngã. Cuộc đời mẹ bao phần vất vả, từ thỏa hành vi phải chất chiêu từng bát gạo củ khoai. Mẹ đã cùng cha tần tảo sớm chia nuôi nấng chúng con khôn lớn nên người. Chúng con hằng mong ước cha mẹ được thọ trường, cùng con cháu sum vầy gia thất, để phần nào bù đắp lại cái thời đói bát cơm ăn, thiếu manh áo mặc. Những con cháu ở xa chưa kịp về sum họp, chưa hưởng lạc đoàn viên, thì mẹ đã vội theo hầu viên tổng. Như mới sớm qua thu, chén trà nóng con pha, mẹ chưa kịp uống, đi trong hơi thở cuối cùng. Xa mấy đêm liền, sáng không đêm, ý tưởng của người muốn cho trong nhà này bao giờ cũng tan. Vâng, lời mẹ dạy chúng con xin ghi lòng tạc dạ. Sống làm người trước hết phải biết trồng cây đức, phải siêng chăm cho bền gốc tươi cảnh, phải giữ gìn nề nếp gia phong, trên dưới thuận hòa, gia đình hạnh phúc. Lời mẹ dạy là lời di chúc,
chúng con xin nguyện để trong tim và sẽ sống cho linh hồn người. Theo phong tục cổ truyền của người dân Du Lương, đạo Phật ở nơi đây, lễ nhập quan do nhà sư hay ông thầy điều chỉ. Ý tưởng là để tẩy trừ trùng tà ám khí, để cho thân xác được tiêu sinh tỉnh độ, thần hồn được thoát hóa nơi tiên cảnh tồn tại, và cũng mong cầu cho hồn hương luôn phù hộ độ trì cho con cháu, cho gia quyến được yên bình hạnh phúc. Mẹ ơi, dù ở phương trời xứ lạ, xa quê hương hơn nửa vòng trái đất, dù đã bỏ lại sau lưng bao yêu thương, bao kỷ niệm, nhưng lòng chúng con luôn luôn hướng về mẹ. Mẹ Việt Nam ơi, biết nói gì đây cho vơi lòng thương nhớ, chỉ có lời ca chúng con xin dâng nhẹ. Nhớ ơn mẹ, lòng mẹ bao la như trời như biển. Lòng mẹ bao la như biển Thái Bình dạt dào, tình mẹ tha thiết như dòng suối hiền ngọt ngào, lời mẹ chẳng ta soi bóng mẹ yêu. Lòng mẹ thương con như vầng trăng tròn mùa thương, tình mẹ yêu mến như làn gió đùa mặt hồ, lời ru cùng tiếng hát trẻ thơ. Thương con thao thức bao đêm trường, con đã yên giấc mẹ hiền vui sướng biết bao. Thương con khuya sớm bao tháng ngày lặn lội xéo neo nuôi con đến ngày lớn khôn, dù cho mưa gió không quản thân gầy mẹ một sương hai nắng cho bao mái đêm buồn yên, ngày đêm sớm tối nhỏ một niềm tiếng ru êm đềm mẹ hiền năm tháng chiến khi con cháu và thân nhân trong gia tộc lần lượt nhận lấy từng tấm khăn tay người đeo tay là đội tình ân nghĩa. Tình là tình ruột già máu thịt, ân là ân đức của bề trên, nghĩa là nghĩa cháu con đạo hiếu phải làm tròn. Những tấm khăn tang còn treo trên bàn thờ hay phủ lên linh cữu, đó là khăn tang của những người con cháu xa chưa kịp về tự tang. Cho mưa gió không quản thân gầy mẹ hiền,
sương hai nắng cho ba mái đầu buồn phiền. Ngày đêm sớm tối vui cùng con nhỏ một niềm. Tiếng ru êm đềm mẹ hiền nằm rộng lớn ơi, có nghe chăng tiếng em gọi? Mẹ giờ này ở chốn nào? Con đang mong nhớ về mẹ. Mẹ ở phương trời xa xôi hay sao sáng trên bầu trời? Mẹ dịu hiền về với con nhé, con nhớ mẹ. Xa, trong mơ con đã thấy mẹ. Mẹ dịu dàng hát khúc ca, sao con thấy mẹ buồn? Nhìn cánh đồng xa xanh, con nhớ về mẹ. Mẹ trở về với con ấm áp bên mái nhà. Trời rất cao, mong ước con yên bình. Mẹ ngồi buồn ở chốn xa nhớ thương con vắng mẹ. Đạo Phật có ngày Vu Lan, có mùa báo hiếu.
Đạo Thiên Chúa có điều răn thứ tư dạy tín đồ thảo kính cha mẹ. Xã hội Tây Phương có Mother's Day, tức là ngày nhớ ơn mẹ. Nhưng cần gì phải có những ràng buộc nhắc nhở ấy? Bởi vì mẹ thương con là một thiên tính, là một bản năng mãnh liệt mà ngay ở loài vật cũng thể hiện rất cụ thể. Cho nên con đáp lại tình mẹ cũng là lẽ tự nhiên. Huống chi văn hóa Á Đông và đạo lý Việt Nam càng nhấn mạnh hơn đến hai chữ hiếu thảo. Mẹ sinh con và nuôi con chỉ mong con nên người, chứ chẳng bao giờ nghĩ đến chuyện báo đáp. Bởi nếu con không nhìn thấu được cái tình và cái ơn mẹ cho con từ thuở lọt lòng cho đến lúc trưởng thành tạo lập cuộc sống riêng, không hình dung nổi chặng đường gian truân dưỡng dục, thì mẹ có mong gì sự báo đền miễn cưỡng của con? Thi ca bình dân nước ta truyền từ đời này qua đời khác vẫn có câu: lên non mới biết non cao, nuôi con mới biết công lao mẫu tử. Và vì vậy người ta không quên nhắc nhau: mẹ già ở chốn lều tranh, sớm thăm tối viếng mới đành dạ con. Có người còn nhấn mạnh hơn: tu đâu cho bằng tu nhà, thờ cha kính mẹ ấy là chân tu. Mẹ ơi, giờ này con đã khôn lớn, đã lao ra giữa cuộc đời, nhưng mỗi khi hồi tưởng lại những ngày nhỏ dài trong vòng tay săn sóc của mẹ, con không khỏi bùi ngùi, lệ rơi và tự hỏi: ơn mẹ bao giờ mới báo đền được muôn một? Mẹ tôi quý tôi yêu, mẹ tôi đã khổ trăm chiều nuôi tôi. Mẹ tôi sống ở trên đời, ước mơ cao nhất của người là được con thảo cháu ngoan. Những ai sinh ra ở trên đời này, từ các bậc hiện tại đến các vị ánh nhân cũng vậy, đều bước ra từ trong lòng mẹ. Mọi sự thành đạt đều là mẹ vui, khi thất bại là mẹ buồn đau. Trong câu ngạn ngữ ta thường nói cha trời mẹ đất, tôi cho rằng đúng vậy. Mẹ là đất, từ đất sinh ra mọi thứ, trăm sự trên đời cũng từ lòng đất đi lên. Mẹ đã chịu đựng mọi phong ba bão táp, nắng hạ mưa đông, giặc giã tứ thời đều chồng đến đôi vai gầy của mẹ. Thật không có vật quý nào dám sánh tày lòng mẹ. Mẹ là tất cả của đời con. Mỗi người sinh ra trên đời đều chịu một hoàn cảnh khác nhau, nhưng ở đây xin nói đến mẹ tôi. Mẹ tôi chẳng phải là liệt nữ dị nhân hay nữ hoàng quận chúa gì, mà chỉ là bà cụ nhà quê đầu trần chân đất, người mẹ quê mùa đã trải bao nỗi bất hạnh của cuộc đời: thiếu ăn, thiếu mặc, thiếu tình thương. Cái cảnh nghèo xưa thiếu đủ đường, dãy nắng dầm trương phong phanh nhau vải, trường đất mái tranh, nơi quê nghèo tân ra chỉ sống bằng đôi tay nhỏ bé. Đôi tay ấy làm ra gạo mà tứ mùa phải ăn khoai. Con cua cái ốc, rau đắng củi rào, đêm đêm thao thức ấp ủ cả một đàn con. Chúng tôi sinh ra đời quần tắm kế mang sành, cơm gói moa cao, áo quần mặc kế tiếp nhau, chẳng đứa nào dám mơ đến manh áo mới. Cả cuộc đời mẹ tôi chưa một lần được đi xem hội, chỉ bồng con nghe vọng tiếng hát dẻo văng vẳng lạc bên rộn rã hò reo. Mẹ chỉ ôm con rồi thở dài thõng thời. Có ai thấu cho cảnh vách thưa nhà giọt? Có ai hiểu cho cảnh cơm nguội nhà ngoài từ thuở xa xưa? Mưa cứ xối xả,
vách thưa nhà rồi. Mẹ nghiêng tấm lưng trần ấp ủ mà đàng quan. Nhiều khi mẹ thức thâu đêm, cánh cửa khép hờ, đợi chân con về muộn. Trang sách đầu đời chúng tôi chỉ là một tờ giấy loại. Mẹ dạy tập đánh vần hai tiếng o a. Mỗi khi thấy mẹ vắng nhà, cả bọn chúng tôi ngóng chờ đỏ mắt. Quà mẹ tôi mua chỉ là tấm bánh đa vừng nhỏ nhất. Cạnh đông con bẻ nhỏ dễ tia, chúng tôi đứng đợi mẹ về mà luôn nao trong tuần. Thấy con người ủa vui náo nức, mẹ nghẹn ngào rồi dắt con đi. Cả đời mẹ tôi chẳng thích đi xa, cả đời mẹ tôi chẳng biết trốn nhà ga bến tàu. Cả đời quen với đồng sâu, cả đời chỉ sắc áo nâu mặt mà. Cả đời nón thách áo mưa, cả đời tắm nắng hội mưa cả đời. Thế là mẹ tôi đã ra đi. Mẹ tôi ra đi đột ngột quá chừng, để từ nay các con ở xa về không được nghe mẹ nói. Đứa em gái rưng rưng kể lại giây phút cuối cùng mẹ gọi các con. Giờ này con biết nói gì hơn, mẹ làm đó mà âm dương cách biệt. Để lòng con đau thắt ruột, chiếc quan tài vẫn chưa đóng chặt mấy gian nhà. Lệch quá mẹ ơi, làng xóm bà con ai cũng ngậm ngùi, cháu chắt đầy đàn mà tao còn thiếu. Chỉ có mẹ, chắc là mẹ hiểu, mẹ thương chúng con chưa khá được đâu. Thế là mẹ tôi đã đi xa đột ngột quá chừng, để từ nay các con ở xa về không được nghe mẹ nói. Đứa em gái rưng rưng kể lại cái giây phút cuối cùng mẹ cứ gọi tên con. Mẹ ơi, mẹ thương nhiều cho những đứa về sau, sau thấy được mẹ đã nằm trong lòng đất, và lúc bây giờ chỉ vật vã lôi tay về mà có chịu về đâu. Nơi mẹ nằm chính là đồng trũng ruộng sâu. Cả cuộc đời mẹ đã còng lưng cây hai, cả cuộc đời mẹ đã tạo tần bươn trải, để ngàn cánh cò không sánh nổi đêm thâu. Mẹ ơi, giờ này con muốn làm một đứa trẻ, để được chạy lại ôm chân mẹ khóc òa. Cứ mỗi lần con đi xa nhà, vẫn mơ thấy bóng quê nhà có mẹ già đang đợi. Mẹ nghèo quen với đồng sâu, quanh năm chỉ sắc áo nâu mặn mà. Ta chịu cái cảnh hắt hiu lều lát thay nhà, da mồi tóc bạc tương tha đã từng. Con vẫn biết cứ nghèo là khổ, mẹ đã tìm cách sinh nhai khốn khó qua ngày. Bao năm chịu cảnh gạo chịu tiền vay, hết lo sách bút lại giày áo cơm. Thế rồi mẹ dẫn con đi học tay bồng tay dắt, đứa lớn chưa khôn loắt choắt thơ ngây. Tan học về mẹ ngồi tựa cửa, mẹ ngóng mẹ trông đứa đứa về dần. Mẹ nhìn thấy đàn con quây quýt súng quây quần, bát cơm mẹ nhịn để phần không ăn. Chỉ có dưa muối mà khó khăn mới có, của không ngon nhà khó cũng ngon. Cả đời mẹ sống vì con, ân đức ấy con còn nhớ mãi. Thế là mẹ tôi đã đi ra rồi. Nhìn đàn con mẹ chẳng nói gì, như kiểm từng đứa rồi âm thầm nhắm mắt. Cả đời mẹ đã trải mái tranh tường đất, nay có bát cơm thơm mẹ vội đi đâu. Mẹ ơi, quên sao được những cảnh đông con sống thời bao cấp, bát gạo non mì rẻ sẻn chia đôi. Chúng con mong mẹ sống lâu hơn nữa, để một lần con phong áo đỏ cả nhà vui. Ước áo ấy không được nữa rồi, trong giây phút
mẹ đã ra người hiên cỏ. Để từ nay khi chúng con về đến ngõ chiếc ngõ này, như con lại bước trong mơ, con không thấy bóng mẹ ngồi chờ, chẳng còn nhìn thấy mẹ ngồi trên giường chải tóc. Ôi mỗi sợi bạc là một ngày cực nhọc, mẹ chẳng nghĩ về mình mà chỉ nghĩ đến các con. Dù sông có cạn, núi tàn có mòn, nhưng hình bóng mẹ vẫn còn trong tôi. Tôi nguyện ơn mẹ đời đời, vẫn là con mẹ, vẫn người nhà quê. Phải đi từng chiều, mẹ kể lại những chuyện ngày xưa. Chuyện ngày xưa con của mẹ mới chào đời kia, hay ngủ vui trong vòng tay mẹ. Con là thịt mau này mẹ chia. Gọi mẹ, mẹ bồi hồi quên làng vì vui. Mẹ quên đi bao ngày dài mang nặng đẻ đau, bao nẻo đường nắng rồi mưa gào, bao buổi chợ vất vả cần lao. Mẹ thương con như suối nguồn vẫn tuôn trào về dòng sông xa. Mẹ thương con bao tháng ngày vẫn canh cò chờ nặng thương yêu. Mẹ lặn lội ốc còng, mẹ cặm cụi ngọn rau. Mẹ thương con như biển rộng, biển cạn con ơi. Mẹ thương con thương suốt một đời khổ nhọc sơn kê, vì bầu trời của mẹ là nụ cười của con. Trên con đường nào mẹ quặn lòng thắt ruột vì đau. Mẹ đau hơn khi con hơn dỗi mẹ ngày nào. Theo cuộc đời xong cuồn mưa gào, quên mẹ ra trước cửa chờ trông. Con yêu của mẹ lại ngoan hiền như những ngày xưa.
ngày xưa đó con nhớ lại những lời mẹ ru, chớ quên giọt máu đào dâng trào, chớ quên rơi rốn liền ruột gan. Mẹ thương con như suối nguồn vẫn tuôn trào về dòng sông xa, mẹ thương con bao tháng ngày vẫn canh cò chờ nàng thương yêu, mẹ lặn lội ốc còng, mẹ cặm cụi ngọn rau, mẹ thương con như biển rộng đến khi nào biển cạn con ơi, mẹ thương con thương suốt đời, suốt một đời khổ nhọc sơn kê, vì bầu trời của mẹ là nụ cười của con, vì bầu trời của mẹ là nụ cười của con. Đời mẹ có thể gọi là một bản trường ca thống khổ. Cái khổ vì nghèo không thấm gì so với cái khổ của chia lìa ly tán vì chiến tranh. Cho nên cũng có thể nói rằng mẹ cả đời chờ đợi, chờ chồng, chờ con. Hãy hình dung người mẹ héo hon nhìn về phương trời xa, mong ngóng những bóng hình thân yêu đang biển biệt. Ôi người mẹ Việt Nam, qua bao cuộc điêu linh, dâu bể, tấm lòng vọng phu hay nỗi niềm chinh phục, tất cả đều chỉ là đồng nghĩa với cô đơn và cam chịu. Bóng mẹ vào ra lối ngõ quen, tóc xương dần xóa tóc màu đen, nhớ ai xa nhầm lời kinh nguyện, khuya nối nghìn khuya một ngọn đèn. Chỉ cần bốn câu thơ Phan Minh Hồng vừa tả đã đủ để ta mường tượng cái cảnh phòng không gối chiếc, lủi thủi đêm ngày của người mẹ xa con, chờ thời gian đến giết dần cuộc đời trong hưu quạnh. Từ phương trời xa, Lâm Hảo Dũng khi nghĩ về mẹ cũng viết: tôi nhớ đôi khi tiếng gió chiều thổi qua làn khói mái tranh xiêu, và trong giếng mắt buồn tê dài, mẹ đứng nhìn quanh tuổi phận nghèo. Nói về tình thương ngọt ngào của mẹ thì bút mực nào tả cho hết, lời lẽ nào viết cho xong. Thế nên cổ nhân đã cụ thể hóa thứ tình trừu tượng ấy một cách đơn giản qua văn chương bình dân bằng những câu như: mẹ già như chuối ba hương, như xôi nếp một, như đường mía long. Cảm theo cái ý ấy, nữ sĩ Vi Khuê từ phương trời xa hướng vọng về bóng dáng mẹ hiền ngày cũ, để lòng trào dâng nỗi xúc cảm qua những vần thơ. Thấy dải nước trong tưởng mẹ già, một đời tuôn trải giữa trầm xa, nếp một càng thơm trên bếp lửa, mía lau thêm ngọt dưới trăng tà. Mẹ không thể no khi con còn đói, mẹ không thể ngủ khi con còn thức, mẹ không thể an lòng khi con dấn bước vào cuộc đời đầy bất trắc.
Cho nên giữa nhịp sống phồn hoa xô đẩy, có đôi lúc chẳng nhớ về mái tranh xưa, nhà thơ Kiên Giang Hà Huy Hà đã bồi hồi nhỏ lẻ. Nhớ ngày mẹ ốm nằm trong xó, chiếu lạnh ủ không ấm vóc gầy, đau đớn không hề rên xiết khẽ, sợ con nghe thấy mà buồn lây. Cha ơi, tấm lòng cao cả của bà mẹ Kiên Giang cũng là hình ảnh tất cả các bà mẹ Việt Nam khác. Cái nghèo, cái khổ không làm cho chính mẹ buồn, mà mẹ buồn vì phải nhìn đàn con thiếu thốn. Như Lâm Hảo Dũng đã viết: tôi nhớ đôi khi tiếng gió chiều thổi qua làn khói mái trắng xiêu, và trong giếng mắt buồn tê dại, mẹ đứng nhìn quanh tủi phận nghèo. Con vượt qua đều là của mẹ. Một miếng con ăn,
một hơi con thở, hạnh phúc con thừa hưởng, khổ đau con chịu đựng. Không có mẹ, làm sao con được biết máu chảy trong người con có phải cũng do mẹ sẻ chia không? Không có gì lớn hơn mẹ nữa đâu. Hãy nói yêu mẹ khi mẹ còn có thể nghe được điều ấy. Hãy nói đi, nhất là những người con đang sống xa quê hương. Đỗ Quý Toàn cho rằng cha mẹ và quê hương rất giống nhau, rất gần nhau, vì cha mẹ chính là một phần của quê hương. Bởi vậy có một điều kỳ diệu là dường như bất cứ ai đi xa cũng nhớ về cha mẹ, đặc biệt là bóng dáng nhân từ của mẹ. Thành công hay thất bại, người ta đều nghĩ ngay đến mẹ và mong có mẹ bên cạnh để chia sẻ. Hồi trước, Nhã Ca từ Huế vào Sài Gòn vật lộn với cuộc sống mới, đã có lúc chạnh lòng nhớ tiếng chuông chùa xưa bên cạnh bóng mẹ hiền. Mẹ hiền ơi, phố cũ chiều nay có tiếng chuông nào như lệ trên tay, trên mặt nước, trên mặt người mặt lộ, cho con trở về đứng mê sạc ngó. Huế vào Sài Gòn tính ra chỉ có mấy trăm cây số mà còn nhớ mẹ. Huống hồ Nguyễn Hữu Nhật đang ở tận Na Uy, đưa tầm mắt vượt muôn dặm về quê nhà thì hẳn còn phải xót xa đến thế nào. Mẹ ơi, nhớ mẹ muốn về, hối hôn mặt đất tái tê mỗi chiều, tuyết rơi đổ lạnh bao nhiêu cũng đâu buốt giá lòng nhiều bằng con. Rồi sẽ ở lại mãi trong suốt cuộc đời, cho đến khi xuôi tay nhắm mắt. Bởi vì tình yêu nào thì cũng có thể đổi thay, mà chỉ riêng tình mẹ thì sắt son vĩnh cửu. Ngọt ngào tiếng mẹ bên tai, vỗ về giấc ngủ đêm dài lạnh sương. Cha ơi, hai tiếng yêu thương, lời ru như gió đại dương thổi vào. Thi sĩ Bàng Bá Lân viết những lời chân chất ấy cũng chỉ mới nói lên được một phần nào tình yêu bao la của người mẹ, nhất là người mẹ Việt Nam. Cùng cái ý ấy, Hải Huyền Chi giải bày sâu xa hơn cái tâm tình của người con khi hiểu được lòng mẹ. Biển sâu lòng mẹ sâu hơn, cơn vui sóng vỗ, nỗi buồn chiều lên, cuốn nhau liền với cuốn tim, cách chi con mẹ báo đền công ơn.
Kính thưa các quý vị hội cùng bà Trần Thị Kỳ, kính thưa các quý vị lãnh đạo đại diện cho chính quyền địa phương, kính thưa ban tăng lễ, kính thưa gia đình ban quyền của toàn thể và con thân bằng quyến thuộc đang hiện diện trong buổi lễ tang hôm nay. Được tin cụ bà Trần Thị Kỳ đây đã được trần gian về truy tiên nơi cửa Phật, và giờ đây trước hương án cụ và tụng con có đến nhang thơm một chút lễ mọn, xin kính viếng lên vong linh cụ trong ngày đau thương đến việc này. Xin mời một vị đại diện trong đoàn lên đặt lễ dâng hương. Xin cho phép đoàn chức nhạc chúng con được thể lời rất vọng ta quyến sang xa, kính hiến đất nước hồn người mẹ kính yêu, một sáng tác của nhạc sĩ Đông Trang, nhạc phẩm được mang tên Thương Khóc Mẹ. Thank you.
Đặt kiếp nhập chúng con xin kính viếng đến thương hồn người mẹ hiền kính yêu. Nhập Phật, lạy Phật, quan âm, kính chúc mẹ sẽ trở về miền Tây Phương Cực Lạc, được ăn giấc ngủ vạn thu. Nhập Phật, lạy Phật, quan âm, đặt chúng con xin trình trọng kính viếng. Các anh đã hoàn thành nhiệm vụ trở về xây dựng quê hương.
Cô là người mẫu mực trong làm ăn tăng gia sản xuất, trong thôn là cụ lấy chữ tâm làm gốc, trong gia đình cụ là người mẹ, người bà mẫu mực cho con cháu noi theo. Ai cũng nghĩ rằng cụ sẽ ở lại cùng con cháu và con thôn làng hôm sớm có nhau. Nào ngờ cụ lại vĩnh biệt chúng ta. Thay mặt đảng, chính quyền, các ban ngành đoàn thể và nhân dân thôn Quang Trung chúng tôi về đây làm lễ dâng hương và chia buồn cùng gia đình trang chủ. Đúng là nhờ đảng, nhờ dân sống hạnh phúc, có làng, có hội, chết khang khang. Tiếp theo chương trình, tôi xin trân trọng hai vị đại biểu lúc dễ đặt hoa trước linh sản cổ. Tôi xin trân trọng giới thiệu ông Hà Văn Tứ, hội cựu chiến binh, cựu quân nhân thôn Quang Trung lên đặt lễ trước linh sản cổ. Tiếp theo chương trình, tôi xin trân trọng giới thiệu ông Hà Văn Tứ, bà Nguyễn Thị Thao, bà Nguyễn Thị Phúc, bí thư chi bộ, trưởng ban mặt trận khu dân cư lên thắp hương chúc linh sản phụ. Mất đi gia đình, mất một người mẹ, người bà mẫu mực kính yêu, hội người cao tuổi mất đi một hội viên cần cù chịu khó. Vĩnh biệt ngàn thu lòng ảo đạp, đôi ngồi thương nhớ. Tiếp theo chương trình, tôi xin trân trọng giới thiệu ông Phạm Văn Trương, đại diện cho ban chấp hành hội người cao tuổi lên đọc lời điếu. Kính thưa vong linh hồn cụ Trần Thị Kỳ, kính thưa các quý vị đại biểu thân mặt cho lãnh đạo chính quyền mặt trận tổ quốc, các ban ngành đoàn thể xã Đông Thọ và cơ sở thôn Quang Trung, kính thưa toàn thể các cụ công các bà các anh các chị về dự lễ tang của hôm nay, thưa ban tổ chức lễ tang và gia đình tang chủ. Cuộc sống đang thanh bình, các gia đình đang ầm ấm trong vui hạnh phúc, thì bóng chân có tin buồn đưa tới cụ Trần Thị Kỳ, hội viên hội người cao tuổi thôn nhà không còn nữa. Cụ đã vĩnh biệt anh chị em con cháu thôn làng quê hương, lên đường đi xa về cõi vĩnh hằng vào lúc 22:55 ngày 7/4/2019, tức ngày 3/3 Kỷ Hợi, cụ hưởng thọ 90 tuổi. Trong giờ phút gần đây, ly biệt đau thương đầy xúc lần này, vĩnh biệt cụ, chúng tôi xin chúc cụ về nơi xuân vàng được an giấc ngủ ngàn thu, xin gửi tới gia đình lời an ủi chân thành, lời chia buồn sâu sắc nhất, tiếc nỗi đau thương mất mát to lớn không gì bù đắp nổi. Xin chân thành cảm ơn các vị đại biểu, các cụ công tác bà và mọi người đã dành cho tôi giây phút thiêng liêng này. Kính chúc mọi người năm mới hạnh phúc, luôn luôn có nhiều niềm vui mới. Xin chân thành cảm ơn. Công thưa hương hòa cụ, 90 năm của cụ một cuộc đời đầy vất vả lo toan, hòa bình lập lại, gia đình đang hạnh phúc, cuộc sống đang thanh bình, thì cụ lại vội vã ra đi. Cõi trăm năm trời kéo hòa thoải thay, cơ một phút đời sẽ may mắn nhé. Nhưng tử sinh, sinh tử là thường, sống là người, khác là về, người xưa thường vẫn nói. Ngập ngùi chưa hỏi kịp tôi được, bỗng chốc đã trở thành người thiên cổ. Trở về chốn bồng lai tiên cảnh, nơi bái bể nương dông cơ huyền diệu, ghê thay vòng tạo hóa. Nay cụ ra đi, chúng tôi ở lại, đoàn kết cùng nhau xây dựng quê hương với tấm lòng thân thương người đi kẻ ở.
với đũa hoa thơm, với nén hương trầm, chúng tôi về đây làm lễ dâng hương tiễn biệt cụ về nơi chín suối yên giấc ngủ ngàn thu, để tưởng nhớ cụ một lần cuối. Phút bạc niệm bắt đầu. Giới thiệu một vị đại biểu đại diện cho gia đình lên phát biểu ý kiến. Kính thưa ban tổ chức lễ tang, kính thưa gia đình trang chủ cùng bà Trần Thị Kỳ, thay mặt gia đình tôi xin chân thành cảm ơn các đồng chí đảng ủy, ủy ban nhân dân, hội đồng nhân dân xã Đông Thọ, mặt trận tổ quốc Việt Nam xã Đông Thọ cùng các ban ngành đoàn thể xã. Cảm ơn các ông bà đại diện cho hợp tác xã dịch vụ nông nghiệp xã Đông Thọ, hội viên hội người cao tuổi xã Đông Thọ và chi hội người cao tuổi thôn Cao Đông, hội Phật giáo chùa Cát Hộ và hội Phật giáo Đông Thọ, chi hội Phật giáo thôn Cao Đông xã Đông Thọ cùng chi hội phụ nữ thôn Cao Đông. Cảm ơn các vị đại biểu đại diện cho hội đồng ngũ trung đoàn 567 cùng ban lễ tang thôn Quang Trung và ban nhà tang xã Âu Xuân. Cảm ơn các ông bà, cô bác, chú mới, các ban ngành đoàn thể cùng các cháu và con em nội ngoại ở Thanh Hóa cùng hội lái xe phía xã. Xin chân thành cảm ơn ông bà họ hàng nội ngoại, nội tộc, thông gia, liên gia cùng bạn bè, thân bằng, cố hữu của cụ và các con cháu của cụ đồ ngoài tộc. Xin chân thành cảm ơn bà con xóm láng thôn Cao Trung, thôn đoàn kết cùng phố mới thôn Cao Trung. Nhận được tin mẹ tôi là bà Trần Thị Kỳ vì sức yếu bệnh nặng không qua khỏi, từ đã qua trần, được sự quan tâm của các quý vị đã đến thăm hỏi cúng phiếm và động viên gia đình. Thay mặt cho gia đình không biết nói gì hơn, xin chân thành cảm ơn. Trong trang gia vô phối có nhiều sự tương tiếp, xin được lượng thứ. Bây giờ lại có phút biệt ly, ly biệt phút cuối cùng để đưa mẹ tôi về nơi an nghỉ cuối cùng. Thay mặt cho gia đình rất chân thành cảm ơn các quý vị uống nước cùng con em con cháu đưa mẹ tôi về nơi vĩnh hằng. Một lần nữa thay mặt cho gia đình xin cảm ơn. Chúng tôi xin chân thành cảm ơn các vị đại biểu cùng toàn thể nhân dân có mặt trong buổi tang lễ hôm nay. Cảm ơn gia đình, cảm ơn hội nhà tang, cảm ơn hội gia đồng đã giúp chúng tôi hoàn thành nhiệm vụ. Đã đến giờ an táng đưa thi hài cụ Trần Thị Kỳ về nơi an nghỉ cuối cùng. Tôi xin trân trọng giới thiệu ông Phạm Văn Thống, nội hiệu lệnh chỉ huy đội an táng đưa thi hài cụ Trần Thị Kỳ về nơi an nghỉ cuối cùng.
đông đêm qua đã xua đi không khí nặng nề oi ả, cho sớm thu nay dịu mát trong lành. Đến với lễ tang cụ hôm nay bằng cả tấm lòng, đội trống đội kèn tiễn biệt người trong giây phút thiêng liêng và trang trọng. Tiếng trống tiếng kèn nghe vang vọng một vùng quê, tiết tấu nhạc buồn mà chan hòa cởi mở, đó thực sự là đoàn kết. Bản hợp tướng của đồng quê vang trong khoảnh khắc, nỗi tiếc thương này lắng đọng sâu xa. Khi sống, cụ luôn trân trọng tình làng nghĩa xóm, nên khi cụ đi xa, tình làng nghĩa xóm với tang quyến như một nhà thủy chung như nước. Hòa quyện vào nhau như bản hợp tướng trầm hùng, một vùng quê ngạo nghễ con tim rung động lòng người. Đi đầu đoàn đưa tang là cờ, đối, trướng đang tung bay dợp cả trời xanh. Vòng hoa nối tiếp vòng hoa, tình sâu nghĩa nặng gần xa cùng về. Vòng hoa rực rỡ đồng quê, trải dài như sóng, nhấp nhô nắng vàng. Sống vinh hạnh, chết vẻ vang, người đi thanh thản, suối vàng, nâng du. Bước chân con chậm chậm như níu lại thời gian, kéo dài buổi tiến đưa về cõi hạ. Nước mắt tuôn trào theo mỗi bước chân. Trong đoàn người tiến đưa cụ về nơi an nghỉ cuối cùng hôm nay, có đông đủ bà con, anh em cô bác, dân làng, tỉnh Liên Giang, thông gia, bạn bè bằng hữu gần xa, và quý là tình cảm thiết tha, trọng là nghĩa cả, đậm đà thủy chung. Đoàn người đi nghiêng nghiêng, đoàn người cao vời vợi, như đang đi lên trời, đưa người về cõi Phật. Đoàn đưa tang thật dài, người đông như vô tận, linh cứu đi chậm chậm, mặt trời nắng chói chang, mồ hôi hòa nước mắt, nghĩa ân tình lắng sâu, thiêng vác nắng đội đầu, tình người làm dịu mát. Ơi đồng đội quê hương, trải chín nắng mười sương, trong dãi dầu quê sớm, đó là tình ruột già, đó là tình đồng chí, đó là tình quê hương. Trên hai vai ta đôi vầng nhật nguyệt,
dọi suốt trăm năm một cõi đi về. Lời nào của cây, lời nào cỏ lạ, một chiều ngồi say, một đời thật nhẹ. Ngày qua vừa tan mùa xuân rồi tan mùa hạ, một ngày đầu thu nghe chân ngựa về chốn xa. Mây che trên đầu và nắng trên vai, đôi chân ta đi sông còn ở lại. Con tình yêu thương vô tình chợt gọi, lại thấy trong ta hiện bóng con người. Vòng quanh một vòng tiêu tụy, một bờ cỏ non, một bờ mộng mị. Ngày xưa từng lời tà dương là lời mộ địa, từng lời bể sông nghe ra từ độ suối khe. Trong khi ta về lại nhớ gió hoang vu thổi buốt xuân thì, ngọn gió hoang vu thổi buốt xuân thì. Thank you.
hạt bụi nào hóa kiếp thân tôi để một mai vươn hình hài lớn dậy. Ôi cát bụi tuyệt vời, mặt trời soi một kiếp dòng chơi, hạt bụi nào hóa kiếp thân tôi để một mai tiếng động nào gõ nhịp khôn nguôi. Bao nhiêu năm làm kiếp con người, chợt một chiều tóc trắng như vôi, lá úa trên cao rung đầy, cho trăm năm vào chết một ngày. Mặt trời nào soi sáng tim tôi để tình ngày qua mỏi ngóng tin vui, cùng rừng nào lá sát tơ cây, từ vực sâu nghe lời mời đã dậy. Ôi cát bụi phần này, vết mực nào xóa bỏ không hay. Mặt trời soi một kiếp dòng chơi, hạt bụi nào hóa kiếp thân tôi để một mai tôi về làm cát bụi. Ôi cát bụi mệt nhoài, tiếng động nào gõ nhịp khôn nguôi. Bao nhiêu năm làm kiếp con người, chợt một chiều trắng như vôi, lá úa trên cao rung đầy, cho trăm năm vào chết một ngày. Mặt trời nào soi sáng tim tôi để tình yêu say mòn thành đá cuội, xin úp mặt bụi ngồi từng ngày qua mỏi ngóng tin vui. Phận này vết mực nào xóa bỏ không hay. Quy đến Trần Quyền, trong giây phút đau thương nặng nề này, con cháu muốn níu giữ cố quan tài từ từ đi xuống giường. Thiên thu vĩnh biệt là đây, ơi trời cao lồng lộng, ơi đất dày thẳm sâu, sống nhờ đất chết lại về với đất, bởi có tình người làm ăn chân thật. Ông cha ta đã dày công nuôi đất, đất tốt tươi, đất lại nuôi người. Đúng là người với đất là bạn đời muôn thuở, và đất nước này cũng trải bao cuộc thăng trầm lịch sử. Ta
nhớ ơn người muôn thuở, đất nước ơi. Đây nắm đất quê nhà, con cháu đắp nên phần mộ, chúc người yên giấc mộng say. Nghìn thu thơm thảo đất này quê hương. Tôi cái chết đã gieo mầm tự sống, người hóa thân vào đất quê hương. Cho hoa trái bốn mùa hương thơm vị ngọt, cho đồng quê bát ngát mùa vàng. Ngày không còn mẹ, con mới hiểu lòng mẹ bao la. Vầng trăng khuất đi, con mới hiểu thế nào là đêm tối. Con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi. Mất cả vầng trăng, mất cả đại dương. Ngày không còn mẹ, con mới hiểu ngọt ngào lời ru. Đời bao lắng lo, con thấy cần những bàn tay nâng đỡ. Con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi. Mất cả lời ru, mất cả tuổi thơ. Mẹ về quê hương chốn xa vời, tình mẹ thanh thang như mây trời. Quyện xuống hồn con như vòng tay tìm con thơ bé. Mẹ về quê hương chốn xa vời, tình mẹ thương con không đổi rời. Thầm nhắc nhở con hãy sống thanh cao, hỡi con yêu của mẹ. Trăng khuất đi, con mới hiểu thế nào là đêm tối. Con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi. Mất cả vầng trăng, mất cả đại dương. Ngày không còn mẹ, con mới hiểu ngọt ngào lời ru. Đời bao lắng lo, con thấy cần những bàn tay nâng đỡ. Con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi. Mất cả lời ru, mất cả tuổi thơ. Mẹ về quê hương chốn xa vời, tình mẹ thanh thang như mây trời. Quyện xuống hồn con như vòng tay tìm con thơ bé. Mẹ về quê hương chốn xa vời, tình mẹ thương con không đổi rời. Thầm nhắc nhở con hãy sống thanh cao, hỡi con yêu của mẹ. Ngày không còn mẹ, con mới hiểu mẹ là dòng sông chở bao ước mong, mong tới ngày đưa thuyền con xuôi bến. Con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi. Mất cả dòng sông, mất cả chờ mong. Con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi. Mất cả vầng trăng, mất cả đại dương. Con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi. Mất cả lời ru, mất cả tuổi thơ.